Bệnh ORT là một bệnh hô hấp trên gia cầm do vi khuẩn Ornithobacterium rhinochaerea gây ra. Bệnh chủ yếu gây ảnh hưởng đến gà và vịt, nhưng cũng có thể lây nhiễm sang các loài gia cầm khác. Đây là một trong những bệnh gây thiệt hại kinh tế lớn cho ngành chăn nuôi, làm giảm tốc độ tăng trưởng, ảnh hưởng tiêu cực tới khả năng sinh sản, chất lượng sản phẩm và có tỷ lệ chết cao nếu không được điều trị kịp thời. Hiện nay, thời tiết miền Bắc đang chuyển lạnh, khiến sức đề kháng của đàn gà giảm, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn gây bệnh phát triển. Do đó, bệnh ORT đang bùng phát tại nhiều tỉnh thành ở khu vực này. Vậy nên, hôm nay Dr. Vet sẽ cùng bà con đi tìm hiểu kỹ hơn về căn bệnh này để giúp bà con chăn nuôi có thể chủ động phòng tránh và phát hiện bệnh kịp thời để hạn chế tối đa những thiệt hại về kinh tế. Bệnh ORT hay còn gọi là bệnh viêm phổi hóa mủ trên gà. Bệnh thường xảy ra vào thời điểm giao mùa, nhất là lúc giao mùa thời tiết mùa đông như hiện nay. Khi nhiệt độ xuống thấp, sức đề kháng của đàn gà giảm, đồng thời bà con chăn nuôi quây kín chuồng, dẫn đến lượng khí độc trong chuồng nuôi lớn, không thoát ra ngoài được, nên gà càng dễ bị mắc các bệnh đường hô hấp. Về triệu chứng bệnh, khi vi khuẩn xâm nhập vào cơ thể gà chủ yếu qua đường hô hấp, sinh sôi và phát triển ở niêm mạc đường hô hấp, sau đó đến cư trú ở cơ quan đích là phổi và hai phế quản gốc, nên gà mắc bệnh thường có các biểu hiện điển hình như sau. Gà sốt cao, khó thở, ủ rũ, giảm ăn, chảy nước mắt, nước mũi, gà ngạt thở, vầy mỏ, dướn cổ lên để thở, ngáp đớp không khí. Mũi có dịch viêm, chết trong trạng thái ngã ngửa, xác chết béo. Đối với gia cầm non, bệnh gây nhiễm trùng, xuất huyết não làm gà chết đột ngột. Gà trên 12 tuần tuổi, bệnh gây viêm phổi cấp tính. Gà bị viêm khớp, đi lại khó khăn, xuất huyết mủ hoặc dịch khớp, tỷ lệ chết đến 50%. Gà đẻ gây sụt đẻ, trứng non, trứng mỏng vỏ, có thể tiêu chảy, có dịch viêm trên nền chuồng. Về bệnh tích, viêm khí quản phổi, phế quản có mủ đặc bít kín hai bên phế quản gây khó thở, tắc thở. Đây là bệnh tích đặc trưng của bệnh này. Túi khí bị phá hủy, viêm khớp, có dịch mủ tiết trong khớp, gan sưng to, xuất huyết. Về phòng bệnh, vệ sinh chuồng trại sạch sẽ, thông thoáng, định kỳ phun sát trùng chuồng trại 1 đến 2 lần trên tuần bằng iốt đi na còng theo liều hướng dẫn của nhà sản xuất. Đảm bảo thức ăn, nước uống sạch sẽ, cân bằng dinh dưỡng và nên sử dụng các loại khóa khử mùi hoặc men vi sinh để xử lý mùi hôi cũng như khí độc trong chuồng nuôi. Bà con có thể sử dụng các sản phẩm như Biofarm hoặc Stop Outdoor. Định kỳ bổ sung tinh chất tỏi, Sisogalic hoặc Glucan C theo liều hướng dẫn của nhà sản xuất để tăng cường sức đề kháng cho gà. Để điều trị bệnh, khi có dấu hiệu đàn gà bị mắc bệnh, bà con cần chú ý chăm sóc tốt, tăng cường sức đề kháng cho đàn gà và thực hiện theo phác đồ sau để đạt hiệu quả điều trị tốt nhất. Ngày 1, sáng pha nước cho gà uống Phenicillin Orange theo liều hướng dẫn của nhà sản xuất để giúp gà long đờm, kháng viêm, hạ sốt. Hoặc sử dụng Brom 20 WS giúp long đờm kết hợp với Paramol 200 WS để hạ sốt cho gà. Sử dụng theo liều hướng dẫn của nhà sản xuất. Cho gà uống Glucan C để tăng cường sức đề kháng, giúp gà nhanh phục hồi. Buổi chiều, bà con cho uống tiếp thuốc long đờm, kháng viêm hạ sốt và tăng sức đề kháng. Tiêm cặp kháng sinh Ceftiofur Powder cộng với Zenta 50 Energy. Nếu trường hợp nặng, bà con có thể pha thêm Interspectin L để tiêm cho gà, kết hợp với Energy 300 Energy để tăng cường sức đề kháng, hồi sức, tăng lực và giúp gà nhanh hồi phục. Hoặc bà con có thể tiêm kết hợp cặp kháng sinh Azicin 100 kết hợp với Zenta 100. Bổ sung Energy 300 Energy để tăng sức đề kháng, hồi sức, tăng lực giúp gà nhanh hồi phục. Ngày 2, tiếp tục điều trị như ngày 1. Nếu gà đã hết sốt, bà con có thể bỏ thuốc hạ sốt. Ngày 3, 4, 5, để điều trị dứt điểm hoàn toàn bệnh, bà con có thể cho uống thêm kháng sinh Docilite 500 WS cộng Sunmochi WS thêm 3 ngày để điều trị dứt điểm bệnh và phòng bệnh kế phát. Vừa rồi, Dr. Vet đã cùng bà con đi tìm hiểu về bệnh ORT hay bệnh viêm phổi hóa mủ trên gà và cách phòng trị bệnh hiệu quả. Hy vọng đã đem lại thật nhiều thông tin hữu ích cho bà con. Cảm ơn bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!